Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm bánh lọt chuối, một món chè bánh lọt mới lạ nè, kết hợp với chuối chín, hương lá dứa cùng với nước cốt dừa, béo béo nè, dai dai mềm mềm, hòa cùng với cái mùi thơm nữa, ngọt tự nhiên từ chuối rất là ngon luôn. Thì mời các bạn cùng vào bếp cùng thực hiện món chè bánh lọt chuối này nha. Mình chuẩn bị đây là chuối xiêm chín. Chuối càng chín mùi thì mình làm nó càng ngon, tại vì nó có cái độ ngọt tự nhiên và nó không có cái vị chát á. Thì thích ăn nhiều thì các bạn làm nhiều. Ở đây thì mình sẽ lột vỏ xong rồi thì mình dùng khoảng từ 7 cho đến 10 trái chuối nha, tùy theo chuối lớn hay nhỏ nữa. Lột xong rồi các bạn sẽ cắt ra nhỏ nhỏ, để chút nữa mình xay ra cho nó dễ. Cắt nhỏ nhỏ rồi mình cho qua một bên luôn. Rồi toàn bộ phần chuối này sẽ cho vào cối để xay. Các bạn dùng cối sinh tố hoặc là cối xay chuyên dụng cũng được nữa. Có thể cho vào một chút xíu nước để xay cho nó nhanh mịn. Chuối cũng mềm, chín mùi cho nên là các bạn xay cũng nhanh lắm, mình xay một chút là nó mịn nè. Phần chuối xay mịn xong thì mình tắt cối. Rồi cho hết vô trong cái thau lớn một chút để mình trộn bột luôn á. Cho hết toàn bộ phần chuối đã xay mịn ra. Mình dùng đây là 300g bột năng hay là bột mì tinh á. Tiếp theo là nửa chén đường cát, chút xíu muối và nước lá dứa xay ra. Mình dùng 50ml thôi. Các bạn cũng có thể cho vào tủ lạnh cho nó có màu đậm. Nửa lít nước cốt dừa, một trái dừa. Rồi cho hết nước lá dứa vô trong chuối nè. Nước lá dứa này xay xong rồi cho vào tủ lạnh thì nó mới đậm. Bột thì cho vô từ từ nha. Phần bột này là mình dùng 8 trái chuối, 50ml nước lá dứa thôi. Còn nếu mà các bạn không dùng cái màu lá dứa thì có thể cho vào 50ml nước cốt dừa. Thì cái phần bột chuối nó cũng ngon. Mình sẽ cho vào thêm vài giọt màu nữa, tại vì cái nước lá dứa nó không có đủ lên màu. Cho nhiều quá thì bột nó bị lõn. Rồi các bạn sẽ cho phần bột vô và mình nhồi tiếp nha. Cho vô từ từ là nhồi cho nó nhanh tan á. Nếu mà cho vô một lần nhồi mà không kỹ là nó sẽ bị ốc trâu. Rồi mình sẽ cho hết phần bột vô luôn. Các bạn nhồi cho nó mịn lại, không có bị ốc trâu, không có bị lợn cợn nữa là được. Mình dùng cái túi ni lông nè, cho hết cái phần bột vô trong túi. Phần bột này các bạn nhồi xong thì nó sẽ mịn vậy nè, và nó có cái dòng chảy lõn chứ nó không có đặc nha. Cho hết vô trong túi để chút nữa mình vắt ra cho nó dễ. Hoặc là các bạn cho vô trong cái chai rồi mình đục cái lỗ trên cái nắp chai cũng được nữa. Mình sẽ cho vô cái bột cũng lõn nên là nó dễ làm lắm, nó không có bị bể cái bột đâu. Rồi xong rồi các bạn sẽ túm bọc lại nha. Buộc cho chặt cái đầu, cắt một lỗ. Nếu như thích lớn thì cắt lỗ lớn. Bắt nồi nước thật sôi, các bạn sẽ vắt bột mình cho vô. Thích cọng dài thì mình vắt cho nó đừng có bị đứt khúc. Còn nếu thích cái sợi nó hơi ngắn ngắn thì các bạn đừng có bóp mạnh tay, nó sẽ đứt khúc hoặc là nó ra cái sợi ngắn. Nước phải sôi thì khi mà mình cho cái sợi bột vô sợi bột nó sẽ trong liền nó không có bị chảy. Bột năng thì mình làm kiểu này dễ lắm. Còn nếu mà bột gạo thì các bạn phải lấy trùng bột nha. Nếu không thôi thì cho vô cái nồi nó sẽ bị chảy bột. Rồi mình làm kiểu này nó không chảy đâu. Một chút nữa nó chín nó sẽ nổi lên trên nè. Có những cái sợi đầu tiên hồi nãy nó nổi lên trên rồi đó. Khi mà nó nổi lên là nó sẽ dai và nó trong lại. Làm xong hết phần bột rồi, bây giờ các bạn thấy cái nồi nước nó cũng sôi. Những cái sợi bột thì nó nổi lên trên mặt nè. Bây giờ mình sẽ vớt lên hết luôn nha. Nó nổi lên là nó chín nè. Cho vô trong cái thau nước để rửa lại phần bột. Sẽ vớt lên hết luôn rồi các bạn tắt bếp. Mình rửa lại, ngâm ở đây chút xíu. Xong mà mình đi qua mình bắt cái nồi nước cốt dừa lên để nấu chè.
cho hết nửa lít nước cốt dừa. Nếu như thích nước nhiều hơn thì có thể cho thêm phần đường và muối cũng cho vô luôn nha. Các bạn sẽ nấu cho đường và muối nó tan ra, nước cốt nó sẽ sôi lên. Mình vừa nấu vừa khuấy vậy nè, thì nước cốt dừa nó không có bị lợn cợn nổi lên trên mặt á. Khi nước cốt dừa sôi lăn tăn lên thì các bạn sẽ vớt cái sợi lọc mình cho vô. Cũng không cần phải sôi nhiều, mình cho vô vậy mình nấu cái sợi bánh lọt á, cho nó ngấm nước cốt dừa nữa. Những cái sợi nhỏ nhỏ đều nhau nè, nấu cho nó sôi lên trở lại để cho nó ngấm nước cốt dừa đường. Thì cái kiểu làm này á, các bạn đừng có sợ cái sợi bánh lọt này nó bị bở nha. Hoàn toàn bằng bột năng và chuối cho nên rất là dai ngon. Khuấy đều lên cho nó sôi bùng lên nữa. Rồi lúc này thì các bạn cũng có thể nêm nếm coi nó ngọt vừa chưa. Và mình nấu cái này thì không có ngọt nhiều đâu. Nếu như thích ngọt hơn các bạn cũng có thể tăng đường. Rồi vậy là được rồi nè. Nó sôi đều lên là được rồi. Những cái sợi bánh lọt nó chín kỹ và cho nước cốt dừa nó chín kỹ thì mình để nguyên ngày luôn, nó không có bị hôi nước cốt. Xong rồi sẽ múc ra chén chè chuối bánh lọt, vừa ngon mà vừa mới lạ nữa. Hoàn toàn từ bột năng và chuối chín, ăn cái mùi nó cũng thơm. Múc ra những cái chén nhỏ nhỏ nè. Thì chè này các bạn cũng có thể ăn đá lạnh cũng được nữa, cũng ngon luôn. Cho thêm một ít mè. Vậy là mình đã có ngay cái chén chè bánh lọt với chuối chín. Nếu như mà ăn với đá lạnh thì các bạn chờ cho nó nguội rồi mình cho đá lạnh vô ăn. Thêm đậu phộng rang nó sẽ ngon hơn. Còn mình ăn cái chè nóng á, thì mình ăn mè rang. Những cái sợi dai dai nè, trong và có cái mùi thơm từ lá dứa nữa. Hòa cùng với cái mùi chuối chín, ngọt dịu dịu, không có quá gắt, béo ngậy nước cốt dừa. Ăn rất là hấp dẫn luôn. Vừa lạ mà vừa dễ làm. Nếu mà để nó nguội hơn thì nước nó sẽ hơi sệt hơn chút xíu. Và chè này thì mình nấu xong mình ăn trong ngày nó sẽ ngon nha. Còn nếu qua ngày mà ngâm trong nước cốt dừa thì sợi lọt nó sẽ hơi mềm ra. Hoặc là các bạn cho vào tủ lạnh nó cũng dai và ngon nữa. Và đến đây thì mình chúc các bạn ngon miệng với món chè chuối mới lạ này. Đừng quên đăng ký kênh ủng hộ mình và chia sẻ các video. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.